Vậy là tất tần tật những cái gì mình muốn chia sẻ với các bạn về kinh nghiệm của mình khi đánh quỹ FTMO và cũng như là những cái mẹo để giúp cho bạn vượt qua những cái thử thách một cách đơn giản nhất và một cách nó sẽ dễ dàng nhất. Chào mừng các bạn đã quay trở lại Em4X, mình là Minh. Và nếu các bạn theo dõi Em4X ở thời gian gần đây thì các bạn sẽ thấy là mình có một clip phỏng vấn với bạn trader quỹ triệu đô. Và sau cái clip đó thì rất là nhiều người có quan tâm và rất là nhiều người có hỏi mình đó là liệu chúng ta tham gia vào quỹ nó có khó hay không, điều kiện để cấp quỹ nó như thế nào và có những cái vấn đề gì hoặc là có những cách đánh nào để chúng ta có thể vượt qua được những quỹ đó một cách nó đơn giản nhất và dễ dàng nhất. Vậy thì ở trong cái video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người tất tần tật những cái kinh nghiệm của mình về việc là làm như thế nào để chọn được quỹ đúng, làm như thế nào để chúng ta có vượt qua những quỹ đó một cách nó dễ dàng. Và qua những cái kết quả của mình chỉ cần mất cái khoảng thời gian là chỉ bằng 1/3 so với khoảng thời gian quỹ nó yêu cầu là mình có thể đã đạt đến kết quả và được cấp cái tài khoản thật để mình có thể giao dịch cho quỹ đó. Vậy thì mình có những cái mẹo và những cái mẹo đó mình thấy được là nếu các bạn áp dụng thì chắc chắn các bạn sẽ vượt qua cái quỹ. Và đặc biệt ở đây cái quỹ mình muốn nói là quỹ FTMO một cách nó rất đơn giản và rất là dễ dàng. Nó thực sự là nó không có quá là khó như các bạn nghĩ. Đó là nhiều bạn cảm giác là đánh cho quỹ của nước ngoài, nhất là đánh cho quỹ ở bên Tây thì nó sẽ quy định chặt chẽ, nó sẽ có những cái vấn đề nọ vấn đề kia, nhưng mà thực tế thì mình thấy hoàn toàn là không phải như vậy. Nó cũng khá là đơn giản và cũng không phải là quá nhiều thử thách. Thì mình sẽ cho các bạn xem cái lịch sử và cái hành trình của mình trước, xong sau đó thì mình sẽ kể cho các bạn và đưa ra những ý kiến của mình về quỹ FTMO này, nó có những ưu điểm gì, những cái nhược điểm gì, và chúng ta sẽ đi cùng mình vào phần video ngày hôm nay. Và ở đây như ở trên màn hình thì mọi người đã thấy đây là cái giao diện sau khi mình đăng nhập vào quỹ của FTMO với cái tài khoản của mình. Thì ở trong cái phần này nó sẽ có 3 phần chính. Ở đây thì nó sẽ kiểu nó sẽ được unlock theo từng level của các bạn. Thì ở đây là mình đầu tiên nó sẽ bắt đầu với phần challenge, thứ hai sẽ bắt đầu với phần verification và thứ ba sẽ bắt đầu với cái phần là cấp quỹ chính thức. Chúng ta sẽ đi vào từng cái tài khoản để ở đây chúng ta cùng xem. Đầu tiên là về cái phần thử thách, thì cái phần thử thách nó bắt đầu ngày mùng 3 tháng 12 và sàn cho mình cái thời hạn là 30 ngày, tức là đến khoảng ngày mùng 1 tháng 1 năm 2022 để hoàn thiện cái thử thách này. Nhưng mà với mình ở đây thì nó cũng chỉ mất có từ ngày mùng 3 mất đến ngày 12, tức là mình mất khoảng 9 ngày, tức là bằng 1/3 thời gian đó để mình hoàn thiện cái thử thách này. Và sau khi chúng ta hoàn thiện được cái phần thử thách thì nó sẽ đến một cái phần là xác nhận. Thì cái phần xác nhận này nó bắt đầu vào ngày 12 tháng 12 và mình được đến ngày 21 tháng 12. Nhưng mà thực tế ở đây mình cũng sẽ chỉ cần là đây, mình đã end vào ngày 21 tháng 12. Thực tế ở đây nó cho đến tận 60 ngày cơ. Lát nữa mình sẽ cho mọi người xem. Nhưng ở đây mình sẽ chỉ cần đến ngày 21 tháng 12 là mình có thể hoàn thiện được cái phần thi này rồi. Nó cũng khá là dễ và nếu như mọi người phân tích sâu vào thì mọi người sẽ nhìn thấy ở đây là càng đến những cái phần sau mình đánh quen với quỹ hơn thì mình đánh nó sẽ càng nhanh hơn và đánh nó sẽ càng chất lượng hơn. Mình sẽ phân tích cho mọi người cụ thể hơn và đây là một cái điều mình cảm thấy rất là thú vị và rất là hay ở bên FTMO. Ở FTMO thì nó sẽ cho chúng ta thấy là ở đây nó sẽ có phần là analysis, nhưng mà nó chỉ cho phần challenge thôi. Nó sẽ đưa ra những cái phân tích và cái nhận định cho tài khoản các bạn là nó sẽ thiếu những cái gì và đủ những cái gì để chúng ta có thể vượt qua. Thì ở đây mình sẽ cho các bạn xem ở trong phần analysis này nó sẽ có những cái gì. Và thực tế là đối với cái phần thi challenge, tức là phần thi đầu tiên ấy, thì mình có hai cái vấn đề ở đây mà các bạn sẽ cần phải lưu tâm và mình sẽ giúp cho bạn sửa hai vấn đề này. Thứ nhất là mình chưa quen với cái spread của sàn. Thứ hai nữa là gì, mình chưa quen với cái gọi là cái cơ chế tính cái lãi lỗ daily loss với daily profit của nó như thế nào. Thì mình hay bị vướng ở cái phần này. Thì để trả lời thì cái spread của sàn thì các bạn nên đánh vào một cái tài khoản FTMO demo trước. Thì các bạn cứ đăng ký vào tài khoản FTMO bình thường, xong đây có phần free trial thì nó sẽ có phần test cái spread để nó biết được là cái spread sàn này so với sàn các bạn đang dùng nó là ít hay là nhiều. Cái thứ hai nữa, cái profit thì nó sẽ được tính mỗi ngày, thì lát nữa mình sẽ nói về cái phần đấy. Thì ở đây nó sẽ cho mình một cái nhận định sơ qua, cái này nó là máy thôi nhưng mà mình đọc nó cũng khá là rõ ràng. Ở đây trong cái phần challenge thì mình đã mở 264 lệnh và mình đã đánh đến 26,4 lệnh một ngày, một con số rất là khủng khiếp, đúng không ạ? Bởi mình đánh scalp mà. Cái tỷ lệ thắng của mình nó sẽ win rate của mình là 67,8, tức gần 7%. Nhưng ở đây sẽ phần RR nó sẽ chỉ là 0,84. Thì đọc đến đây các bạn sẽ thấy được một vấn đề đấy là gì? Các
các bạn hay xem ở trên mạng, các bạn hay xem ở YouTube đúng không ạ? Có rất là nhiều nơi bảo các bạn là vào lệnh các bạn phải đạt được mức độ RR là 1.2, 1.3, 1.5, 1.10, 1.20 gì đó thì các bạn mới nên vào lệnh. Nhưng thực tế ở đây, trong khi mà các bạn giao dịch thực tế có những cái report và có những kết quả để cho các bạn thấy được thì là gì? Ngay cả với những cái RR bạn là với mức là 0.84 thì các bạn hoàn toàn các bạn có thể là vẫn đạt được thành quả. Nó sẽ do cái phần gì? Nó sẽ do cái phần là cái tỷ lệ win rate các bạn của mình ở đây là 70%. Tức là đánh 10 lệnh mình sẽ chỉ thua có 3 lệnh thôi. Và cái thứ hai nữa là do cái phần mình quản lý vốn và quản lý slot thì mình sẽ nói cho bạn ngay sau đây. Mình sẽ quay trở lại vào từng cái account để mình phân tích cho dễ hơn đi. Mình đã quen với cái bảng ở đó rồi. Thì ở đây mình sẽ bật lên cho các bạn thấy nhận đây là phần challenge của mình. Thì bạn để thấy ở đây mình đã gặp cái vấn đề đầu tiên ngay sau khi mình bước chân vào giao dịch với cái tài khoản này, mình khá là bị hẫng. Đấy là cái phần vốn của mình như mọi người thấy ở đây là lúc đầu từ 0 này, bắt đầu lên đến đoạn này là được khoảng 100 đô. Và sau đấy thì mình bị lỗ đến khoảng 300 đô. 300 đô. Nhưng mà rất là may mắn mình đã kịp dừng lại, thì ở đây cái mức lỗ mỗi ngày tối đa nó cho là 500 đô thì mình chỉ dừng khoảng 300 đô mình đã dừng lại. Còn cái tổng số tiền lỗ trong toàn bộ quá trình giao dịch nó cho 1.000 đô thì mình sẽ chỉ dừng ở mức là 400 đô thôi. Đó. Cái lợi nhuận thì mình đạt được đúng cái mức lợi nhuận đó 1.000 bao nhiêu đó. Thì sau đó nhé, thì mọi người sẽ thấy này, từ 0 này giảm về 300. Xong sau đấy là một cái hành trình mình rất là vất vả để mình lên lại, để mình lên lại cái mức mà lợi nhuận là đến 1.000 đô với 262 cái lệnh mình giao dịch. Mình sẽ bật tiếp cho mọi người xem ở dưới đây. Thì cái lợi nhuận trung bình cho mỗi lệnh của mình là 12,59. Cái lệnh thua trung bình là khoảng 14,9 đô. Tổng số lệnh giao dịch là 264 này, mức độ RR là 0,84, tức là chưa được nổi 1 nhé. Vậy nên các bạn, mình đã nói là có rất nhiều cái khác biệt giữa phần lý thuyết và cái phần thực tế. Và mình theo trường phái đó là gì? Thực tế các bạn có kết quả, các bạn có lợi nhuận thì các bạn hoàn toàn các bạn có thể tự tin vào cái phương pháp giao dịch các bạn. Còn các bạn đừng đi tìm những cái setup mà có cái RR là 1112, nó sẽ rất là khó và rất là, mình nghĩ là rất là, nói chung là nó khó để mọi người gồng một lệnh và khó để chúng ta có thể tìm được cái setup đó. Cái tiếp theo ở đây nữa là gì? Mình đánh 36,47 lot. Cái expectancy đấy là của mình là 3,79. Profit factor của mình là 1.8. Thì ở đây nó có tất cả những mục nó đều có cái phần lý giải và phần chú thích của mình ở đây. Ví dụ như profit factor ở đây nó là nếu mà nó lớn hơn 1 thì nó là hệ thống giao dịch các bạn đang có lợi nhuận. Vậy thì các bạn hoàn toàn bạn thể dùng được những cái lệnh đó thôi. Và nhìn vào cái phần lịch sử này thì mình sẽ chỉ cho bạn thấy cái vấn đề của mình ở trong cái phần cuộc thi này nó là như thế nào. Đó là vào ngày mùng 4 mình đã bị thua đến 403 đô. Nhưng đến ngày mùng 8 mình gỡ lại được 455 đô. Thì đây là cái ngày mùng 8 này, cái ngày mình thắng nhiều nhất. Nhưng mà thực tế thì mình chia sẻ thật, nó là một ngày nó không có gì là vui vẻ, cũng như là không có cái gì là vẻ vang với mình. Và ở trong cái quá trình giao dịch thì đi kèm với kiến thức, đi kèm với kinh nghiệm, nó là một chút may mắn. 455 đô đấy là do mình vào nhầm lót, và đó là cái điều mà mình phải thẳng thắn thừa nhận với các bạn. Chứ mình cũng không phải là cái lệnh đó thắng thì đến lúc lên mình review lại mình bảo các bạn là tôi biết cái lệnh đó chắc chắn nó sẽ win nên tôi vào lót to. Thực tế là không phải, mình cũng đã từng vào nhầm số lót và cũng rất là may nó cứu lại cho mình được. Cái mẹo tiếp theo để bạn hoàn toàn để chiến thắng được ở FTMO một cách nó đơn giản nhất đó là gì? Chúng ta phải đưa ra được cái kế hoạch giao dịch. Đưa ra được kế hoạch giao dịch cụ thể nó là như thế nào. Mình sẽ nói về cái phần yêu cầu kỳ vọng của họ và xong mình sẽ đưa ra kế hoạch giao dịch. Ở đây thì họ sẽ cho các bạn là cái phần challenge sẽ cho các bạn giao dịch trong vòng 30 ngày. Và cái profit của các bạn là phải là 1.000 đô trong vòng 30 ngày. Thì mình sẽ tính cho các bạn 1.000 đô và chia cho 30, cứ chia cho 30. Thì bạn sẽ phải có mức lãi là được khoảng 30, nói chung là khoảng 33 đô một ngày, đúng không ạ? Và từ 33 đô một ngày thì chúng ta sẽ phải căn chỉnh cái số lót. Và cái lời khuyên của mình ở đây là các bạn nên đánh số lót nó vừa phải. Để làm gì ạ? Để các bạn hoàn toàn có thể kiểm soát được phần rủi ro. Và cái lời khuyên thứ hai là chúng ta chỉ nên giao dịch một cái loại tài sản duy nhất. Ví dụ các bạn chỉ chuyên đánh vàng, bạn chuyên đánh Bitcoin và các bạn chuyên đánh tiền, một trong những cái loại đấy thôi. Chứ bạn đừng hôm nay đánh vàng, hôm sau đánh coin, hôm sau đánh tiền. Đến lúc mà nó chạy loạn lên nó sẽ rất là khó để xử lý. Và trong cái tài khoản này thì mình chỉ chuyên là mình đánh Bitcoin mà thôi. Và nếu các bạn chưa có một cái công thức và để các bạn tính toán được thì các bạn thể sử dụng cái công thức của mình. Cái đường link mình sẽ để ở trên màn hình. Bạn vào đường link là mforex.vn và gạch chéo là tool thì nó sẽ có một công cụ để giúp cho bạn tính toán sẵn được cái số lót cũng như được là cái số lợi nhuận của các bạn ở đây. Thì ở đây nó sẽ có những công cụ như sau để giúp các bạn tính này. Ở phần này nó sẽ là cặp tiền này thì bạn thể chọn, hoặc là bạn chọn là vàng. Đây là số tiền trong tài khoản này, đây là giá mở cửa này. Ví dụ các bạn mua ở giá 1811 và bạn mua chốt ở 1813 chẳng hạn, ví dụ là như vậy. Tài khoản các bạn ở đây được cấp là 10.000 đô.
và cái lệnh này các bạn chỉ muốn là rủi ro 2% tài khoản, thì nó sẽ tính được là ở đây là 100 unit, nó sẽ tương ứng với một lot. Thì nếu mà các bạn vào lệnh như thế này với hai giá đánh một lot thì bạn sẽ bị mất là 200 đô. Thì như thế nếu mà các bạn lãi thì bạn sẽ lãi được là 200 đô. Nhưng cái mục tiêu của mình ở đây là mình sẽ chỉ cần là gì? Mình chỉ cần là 33 đô một ngày thôi, thì mình không cần quá là nhiều như vậy. Nên mình có thể tính ngược lại ở trong cái phần này. Ví dụ ở đây mình tính là vàng này, XAU này. Ở đây chúng ta sẽ đánh một unit ở đây, đối với vàng nha, 100 unit nó sẽ bằng một lot. Thì bạn cũng mở giá mở cửa ở đây 1811, giá đóng cửa 1813. Thì nó sẽ tính cho bạn là bạn đánh lệnh này sẽ được lãi là 200 đô. Còn nếu các bạn chỉ cần đánh 0.1 thôi, đúng không ạ? Thì đây các bạn chỉ lãi là bao nhiêu? Hai giá thì bạn sẽ lãi được là 20 đô. Thì cứ như thế các bạn sẽ tính ra được cái mức độ lợi nhuận của bạn trong ngày. Ví dụ đánh 0.1 lot mà các bạn mỗi lệnh các bạn ăn được 2 giá, thì một ngày các bạn sẽ lấy là phải cần 10 lệnh, 15 lệnh như thế này thì các bạn đạt được cái chỉ tiêu. Cứ như thế các bạn tính lên. Còn nếu các bạn muốn đánh ít lệnh hơn thì ở đây chúng ta sẽ tăng số lot lên, chúng ta sẽ đăng ở đây lên là 0.2. Thì mỗi lệnh các bạn sẽ 0.4, cứ thế các bạn nhân lên. 10 lệnh các bạn sẽ được là 40 đô và đủ target là các bạn sẽ nghỉ. Đấy. Cái công cụ nó sẽ hỗ trợ cho bạn tính toán một cách nó đơn giản nhất và nhanh nhất. Còn ở trong cái tài khoản này của mình thì mình chọn chỉ giao dịch với mỗi Bitcoin là chính. Lúc đầu thì mình cũng đây để mình sẽ sắp xếp theo cái thời gian mở lệnh. Lúc đầu thì mình cũng hơi bị rối nên là mình cũng đánh vàng này, mình đánh Ether này, đánh Bitcoin. Và cái lời khuyên đấy của mình đúc kết ra được từ cái vấn đề này đó là gì? Chúng ta chỉ nên tập trung đánh một cái loại duy nhất thôi, chúng ta đừng nên đánh là quá là nhiều loại. Lúc đầu nhá, như mọi người nhìn thấy nhá, những cái ngày đầu của mình đánh rất là ít đúng không ạ? Nhưng mà đến những ngày sau là mình chỉ tập trung mình đánh vào Bitcoin rồi này, mình không đánh quá là nhiều trong những cặp tiền khác, mình chỉ tập trung đánh Bitcoin. Và cái vấn đề thứ hai nữa là gì? Cái số lot của mọi người nó nên đánh cố định theo công thức tính vừa rồi, chứ đừng đánh như mình lúc đầu mình đánh là 0.1 này, xong mình sang đánh Ether là 0.2, xong đánh Bit là 0.02. Thì như thế nó hoàn toàn nó sẽ dễ bị một cái vấn đề, đó là gì? Khi chúng ta đánh sang cặp tiền khác chúng ta không đầy đủ số lot là nó dẫn đến cái việc là bị nhầm lot. Và ở đây nó có report khá là dễ và khá là rõ ràng cho chúng ta. Đến đây thì nó sẽ có một vấn đề nữa, các bạn nhìn đây sẽ rất là nhiều người bảo mình. Đấy là khi mà mình dạy cho các bạn thì mình bảo các bạn là phải đặt TP, mình phải dạy các bạn là đặt SL, đúng không ạ? Và rất là nhiều nơi cũng dạy bạn như thế. Nhưng tại sao ở trong này các bạn nhìn thấy ở cột này mình không đặt TP, mình không đặt SL? Lý do bởi vì là mình đánh scalp nên mình chủ động mình chốt bằng tay kể cả lệnh lời và lệnh lỗ. Nên tất cả những cái đó nó vẫn ở trong cái tầm kiểm soát của mình. Và nó thể hiện qua kết quả giao dịch ở trong từng ngày như mọi người thấy ở đây. Mỗi ngày mình trung bình lãi được tầm khoảng 100 đến 200 đô. Và đến ngày mùng 8 là cái ngày này thì mình sẽ chỉ cho mọi người xem. Chúng ta sẽ sắp xếp theo cái lệnh mà chúng ta được profit nhiều nhất. Đây là cái lệnh ở trong ngày mùng 8 này, mình sell một lot Bitcoin ở giá là 50.113 ngày mùng 8 tháng 12. Và đây là cái thời điểm ở trên đồ thị mọi người thấy mình sell này, mình sell ở khu vực này 50.100 bao nhiêu đấy. Thì cái lý do mình sell ở đây nó cũng rất là đơn giản thôi, nó xu hướng giảm này, nó bắt đầu phá qua cái đáy này thì mới bắt đầu mình sell. Nhưng mà như mình đã nói thì đây là cái lệnh mà mình may mắn và mình đánh nhầm lot. Nên là gì ạ? Mình sell từ 50.100 mình xuống 49.700, tức là nó vừa hết cái spread mà nó lãi được đâu đấy khoảng tầm 4 pip thì mình bắt đầu mình chốt, đúng không ạ? Và hoàn toàn đấy là cái sự thật và đấy là cái rủi ro trong quá trình giao dịch. Các bạn có thể là sẽ bị các bạn sẽ bị dối và các bạn sẽ bị rủi ro. Vậy thì khi các bạn vào sai lệnh, vào sai số lot thì các bạn nên làm như mình là cố gắng giải quyết cắt được cái lệnh đó càng sớm càng tốt. Và ngược lại cái lệnh ở mình thua trong nhiều nhất đấy là lệnh ngày mùng 4 tháng 12 lệnh mình thua. Đó là bởi vì hôm đấy Bitcoin nó cái cú sụt giảm rất là mạnh và mình có buy. Và đây chính là cái lý do mà dẫn đến kết quả thua rất là nhiều trong ngày mùng 4. Thì đấy là kết quả giao dịch của mình. Còn ở dưới này nó có những cái phần là thống kê lệnh buy, lệnh sell, buy bao nhiêu lệnh thì mình không quá là quan trọng. Và cái phần này nó sẽ tổng kết kết quả mình chủ yếu là mình đánh vào Bitcoin. Thì đây là cái phần tài khoản đầu tiên của mình. Vượt qua vòng thi đầu tiên của mình thì tổng kết lại mình có những cái mình nhắc cho mọi người như sau. Thứ nhất là chúng ta nên chỉ đánh với một cặp tiền duy nhất và một loại hàng hóa duy nhất. Thứ hai, chúng ta nên ổn định cái số lot chúng ta, không phải là mỗi lệnh chúng ta đánh 0.1 thì sang lệnh sau chúng ta đánh 0.5. Kiểu như vậy chúng ta nên 0.1 đều đặn. Và mình có một cái công cụ để hỗ trợ các bạn làm cái việc đó. Thứ ba nữa là gì? Là chúng ta nên có một cái gì ạ? Chúng ta nên có một cái tâm lý nó thoải mái khi các bạn giao dịch. Cái này mình sẽ nói khi mà chúng ta sáng tài khoản verification. Thì đây là cái tài khoản ở cái bước thứ hai, cái phần thi vòng 2 của mình. Thì mọi người thấy là cái đồ thị, cái số tiền mình đi lên nó rất là đều và nó không có bất cứ một cú drawdown nó xuống rất là mạnh. Và
cái kết quả mình đạt được nó rất là dễ. Thì ở đây họ yêu cầu là mức lỗ tối đa mỗi ngày vẫn là 500 đô, nhưng ở đây mình chỉ lỗ có 75 đô thôi. So với cái tài khoản cũ là mình lỗ đến 420 đô. Tổng số tiền lỗ ở vòng 2 mình chỉ lỗ là 26 đô thôi, thay vì tổng số tiền lỗ là 400 đô như cái vòng 1. Lý do bởi vì sao? Nếu các bạn qua được vòng 1, các bạn sẽ hiểu được cái cơ chế của trò chơi, đánh nó sẽ rất là dễ và đánh nó sẽ rất là an toàn. Target nó chỉ 500 đô thì mình thắng rất là dễ. Và ở đây tất cả những cái chỉ số nó chỉ cho mọi người thấy toàn bộ cái vấn đề đó. Mình sẽ cho mọi người xem. Ở đây là profit của mình trung bình là 9,95 và loss trung bình là 8 đô. Nhưng cái vấn đề ở đây là cái số lệnh mình đánh nó ít đi rất là nhiều, 108. So với bên này là tổng số lệnh là 264, tức là nó ít hơn chưa được bằng một nửa. Và cái tỷ lệ RR của mình ở đây đã được cải thiện lên là 1,19. Cái expectancy của mình là gì? Của mình ở đây đã tăng lên 4,86, vượt hơn rất là nhiều so với cái ngưỡng là 3,79. Và cái profit factor cũ nó là 1.8 thì cái này nó lên đến tận 3,09. Tỷ lệ win rate của mình được cải thiện nhiều hơn. Và như các bạn thấy là tỷ lệ RR tăng, win rate cũng tăng nhẹ, thì cái profit factor, cái hệ thống giao dịch của mình nó vẫn có lãi. Và ở đây thì cái kết quả của mình gần như ở đây là không có ngày nào là ngày lỗ cả. Gần như không, nó toàn thắng thôi, thắng nhiều hay thắng ít thôi. Và cái bài học ở đây thì mình vẫn nói cho mọi người thôi, đó là chúng ta chỉ chuyên đánh một cặp duy nhất và đánh đều slot. Như ở đây 0.5, 0.5, 0.5 và chỉ đánh chuyên Bitcoin. Đấy, thấy 0.5, 0.5 mình chỉ đánh liên tục một Bitcoin, mình không đánh bất cứ một cái cặp nào khác. Đồ thị ở đây cũng thể hiện là mình đánh 100% của mình là bằng Bitcoin. Vàng thì cũng được ít này, Ether được ít, thỉnh thoảng gọi là đá vào cho vui để gọi là chúng ta đa dạng hóa cái danh mục đầu tư, cũng như ở trong phần portfolio của chúng ta để chúng ta thể hiện đối với quỹ đó là gì. Chúng ta hoàn toàn thể giao dịch nhiều loại tài sản khác nhau, nhưng đối với những cái quỹ yêu cầu với cái mức an toàn, mức độ rủi ro thì tôi chỉ lựa chọn tôi đánh cái loại tài khoản, cái loại hàng hóa mà tôi cảm thấy tự tin nhất, như ở trong trường hợp này Bitcoin. Còn ngoài ra vàng tôi đánh được, Ether tôi đánh được, tất cả cái đó là để giúp cho mọi người chứng minh với quỹ, hoặc là về sau mọi người mang kết quả này, mọi người đi sâu với hoặc mọi đi nói chuyện với những cái nơi khác, với những cái nhà đầu tư khác thì nó sẽ rất là uy tín. Và đây là cái tài khoản real, cái tài khoản quỹ chính thức của mình thì mình được cấp bắt đầu vào là ngày 21. Và tình hình tài khoản của mình mọi người thấy có vẻ nó hơi đi lên bờ xuống ruộng một chút, nhưng mà thực tế là do cái số ngày nó mới chỉ có vài ngày thôi tại thời điểm mình làm video này, nên là nhìn như vậy thôi. Thì ở đây mọi người sẽ thấy được là gì là cái daily loss nó là 128 so với mức là 500. Nói chung là mình vẫn đang duy trì, đang khá là tốt. Ở đây thì mình ngày đầu mình 27 đô mình lãi, ngày sau mình 26, tức là 2 ngày trừ nhau thì bằng không. Đến cái ngày 23 thì mình được 140 đô. Và cái profit factor mình vẫn là 2,59, nó vẫn con số khá là cao. Mức độ RR của mình ở đây thì mới mấy ngày nên chúng ta chưa thể đo đếm được quá là nhiều. Thì đây là kết quả của mình. Nói chung chúng ta cứ đánh đều, đánh ổn định thì kết quả nó sẽ luôn là cái kết quả tốt. Đó, về bản chất thì mình nghĩ nó không khó. Thì sau đây mình sẽ chỉ cho mọi người cách là chúng ta chọn cái loại tài khoản như thế nào là phù hợp và cách đăng ký tài khoản FTMO nó như thế nào. Và sau đây mình sẽ chia sẻ với mọi người về chương trình giveaway lớn nhất trong năm được tài trợ bởi XTB, với giải thưởng lớn nhất là một chiếc Honda SH với giá trị là 100 triệu đồng. Thể lệ chương trình như sau, áp dụng đối với tất cả những tài khoản XTB của các bạn đăng ký dưới link mforex. Số tiền nạp tối thiểu là 500 đô, số lót giao dịch tối thiểu là một lót bao gồm các cái cặp tiền và vàng. Thời gian tham gia chương trình diễn ra trong vòng 2 tuần từ ngày 10 đến ngày 24 tháng 1 năm 2022. Và điều kiện cuối cùng mình nghĩ là không khó, đấy chính là tài khoản có phần tiền nạp trừ phần tiền rút lớn hơn 500 đô trong xuyên suốt 2 tuần tham gia chương trình. Phần thưởng của chương trình được trao giải theo hình thức quay số trúng thưởng và sẽ tăng dần theo những cái mốc người tham gia chương trình. Cụ thể như sau: từ 50 đến dưới 100 người phần thưởng là một tai nghe AirPods Pro. Từ 101 đến 200 người phần thưởng là một Apple Watch Series 7. Số người tham gia từ 201 đến 300 người là một MacBook Air, 301 đến 400 người là một iPhone 13 Pro Max, 401 đến 500 người là một iMac hoặc một MacBook Pro 2021. Từ 501 đến 600 người, phần thưởng cao nhất là một xe máy Honda SH với giá trị là 100 triệu đồng. Với những cái phần thưởng rất là lớn được tài trợ bởi XTB, mình rất là hy vọng các bạn sẽ là những chủ nhân may mắn của giải thưởng này. Và chúc các bạn sẽ có một kỳ nghỉ lễ vui vẻ cũng như là một kỳ giao dịch thành công. Và đây là cái trang chủ của FTMO và mình có để phần link đăng ký ở trong phần mô tả video này cũng như là để hiện ở trên màn hình. Thì mọi người chỉ cần vào cái đường link đó, đấy là mforex.vn / FTMO thì chúng ta hoàn toàn có thể vào đăng ký được và chúng ta có được cái mức giảm giá trong cái phần mà 10% cho mọi người giao dịch khi mọi người đăng ký ở trong tháng này. Và ở đây chúng ta sẽ thấy đối với cái giao diện chính này thì cái lý do để chọn FTMO ấy,
thì mình thấy thứ nhất chúng ta nên đánh giá khi mọi người chọn quỹ đó là gì. Cái mức độ nổi tiếng của quỹ thì FTMO mình đánh giá khá là ok. Thứ hai là gì, cái mức độ support của nó thì FTMO support của mình thấy cũng khá là nhanh và khá là đơn giản trong cái việc là cấp quỹ cũng là mua bán tài khoản cũng rất là dễ. Thì đây nó sẽ có hai vòng, thứ nhất là vòng thử thách và thứ hai vòng xác minh, gọi là xác nhận, lát nữa mình sẽ nói kỹ hơn. Thì ở đây chúng ta sẽ để chọn hai loại tài khoản phù hợp với phong cách các bạn. Ví dụ như mình sẽ chọn là phong cách an toàn thì mình sẽ chọn normal. Còn những các bạn nào muốn đánh kiểu mạo hiểm, đánh kiểu phiêu phiêu hơn thì bạn để chọn là aggressive. Và ở đây nó sẽ có những loại tài khoản cấp cho mọi người 10.000, 25, 50 đến maximum là 100.000. Thì với những loại tài khoản thì nó sẽ chỉ khác nhau về con số profit và cái mức độ tiền phí thôi. Thì các bạn mới đầu thì bạn nên bắt đầu với tài khoản là 10.000. Thì cái thời gian thử thách nó sẽ là 30 ngày và cái thời gian giao dịch các bạn tối thiểu sẽ là 10 ngày. Điều đó có nghĩa là gì? Có thể các bạn đánh ở trong một ngày đầu tiên các bạn đã đủ cái mức lợi nhuận của họ yêu cầu là 1.000 đô chỉ trong vòng một ngày. Nhưng mà đến 9 ngày còn lại các bạn, mỗi ngày các bạn vẫn phải mở một cái lệnh giao dịch. Thì cái lời khuyên của mình là mỗi ngày các bạn mở một cái lệnh với số lot nó nhỏ thôi để các bạn duy trì giao dịch, đừng mở số lot lớn. Thì như thế nó sẽ ok và đơn giản hơn rất là nhiều. Chúng ta chỉ cần chú ý đến cái phần là lỗ mỗi ngày này, lỗ tối đa. Đấy là hai phần cũng sẽ rất là quan trọng. Cái phần phí thì là 139 đô. Và nếu các bạn đăng ký ở dưới link của M4Rex và đăng ký ở trong tháng này thì các bạn sẽ giảm được thêm 10%, cũng rất là dễ. Và cái tiền phí nó sẽ được hoàn lại khi các bạn pass hai cái vòng này và sẽ được trừ vào cái phần lợi nhuận khi các bạn chi trả ở trong cái phần khi các bạn rút cái tiền lời mà các bạn thu được từ mỗi tài khoản chính thức ấy. Và sau khi bạn hoàn thiện cái phần 1 xong thì nó sẽ đến cái phần 2. Thì các bạn sẽ đặt ra một câu hỏi là đối với cái vòng xác nhận thì tại sao cái phần yêu cầu nó vẫn là như thế? Các bạn nghĩ là nó sẽ phải lớn hơn đúng không ạ? Nhưng thực tế thì không. Ở đây nó sẽ cái profit nó sẽ chỉ còn 500 đô thay vì 1.000 đô. Thì cái này nó là một cái quan điểm rất là hay của bên nước ngoài. Đó là gì? Họ cần những cái trader ổn định và họ không bị FOMO. Tức là nó không như theo kiểu rất là nhiều những cái bạn trader ở Việt Nam, các bạn hãy ăn x5 x10 các bạn cảm thấy rất là vui, nhưng đến ngày sau các bạn mất tiền thì đấy chuyện không nói. Nhưng ở đây họ cần là 60 ngày các bạn đánh thì các bạn sẽ có lãi. Ở đây họ chỉ cần yêu cầu các bạn 10 ngày thôi thì bạn đạt được cái phần target là 500 đô thì các bạn có thể chốt được, đúng không ạ? Và sau khi qua được hai vòng này bạn sẽ được cấp quỹ chính thức thì thời gian nó sẽ không giới hạn này. Cái daily loss tức là cái lỗ mỗi ngày bạn tối đa là 500, nếu quá mức này nó sẽ ngừng cấp quỹ. Đó, khá là đơn giản. Còn nói tiếp về cái lý do tại sao chọn FTMO thì ở đây nó cho mình account là của swing account thì có thể là giữ lệnh được qua tuần và có thể mở được ở trong những cái giữ lệnh trong những cái thời điểm mà gì ạ, nó ra những cái bản tin. Cái thứ hai nữa là gì, là cái scaling plan này ở đây nó rất là hay. Họ sẽ cung cấp gia tăng cái số dư trong tài khoản khi bạn cấp quỹ. Ví dụ các bạn cấp quỹ là 10.000 đúng không ạ, mà các bạn 4 tháng các bạn giao dịch tốt thì họ sẽ tăng cái số tài khoản đó lên là 25%, tức là 10.000 bạn được lấy thêm 25% nữa, tức là đâu đấy khoảng 12.500. Và ngoài ra thì họ cho thử thách kiểu demo, mình thấy khá là dễ, khá là đơn giản. Về phần thanh toán thì nó sẽ cho thanh toán là 80-20 ở lúc ban đầu, nhưng mà về sau các bạn đánh tốt thì có thể lên được là 90-10, rất là dễ. Hệ thống giao dịch thì cũng không nói rồi, họ có MT4, MT5 và C-Trader là những phần mềm giao dịch khá là phổ biến. Thì ngoài ra nó có những cái khác là nho nhỏ nữa, ví dụ như là customer support rồi đánh giá cao. Cái này thì nó như là về tính về cái phần hỗ trợ thì nó không có gì là nhiều thì mình không nói thêm. Cái chính là họ được đánh giá bởi cũng rất là nhiều cái đơn vị rất là nhiều giải thưởng ở đây như mọi người thấy. Rồi thì để đăng ký thì khá là đơn giản thôi, mọi người chỉ cần bấm vào mục FTMO Challenge nếu mọi người muốn đăng ký thực tế luôn, hoặc mọi người muốn thử thì mọi người bấm Free Trial. Thì mọi người cứ bấm vào Free Trial trước này thì nó sẽ ra cái bảng để set up, thì mọi người điền tên, email các thứ của mọi người vào đây là mọi người hoàn toàn mọi người có thể đăng ký được, đúng không ạ? Khá là dễ dàng. Và sau khi các bạn login được vào FTMO thì nó sẽ có hai phần, một là free trial và thứ hai là phần chính thức. Thì tùy các bạn, nếu muốn đánh demo thì bạn vào free trial, còn các bạn muốn đánh chính thức các bạn vào đây, mình sẽ hướng dẫn các bạn. Bấm vào FTMO challenge này. Thì ở đây các bạn sẽ chọn loại tiền tệ, thì thường sẽ chọn là USD thôi, thì rất là đơn giản. Ở đây nó sẽ chọn hai loại tài khoản các bạn đánh theo phong cách bình thường hay các bạn đánh theo aggressive, tức là đánh các bạn rủi ro cao, thì ở đây mình sẽ chọn là bình thường. Tài khoản các bạn muốn dự thi là 10.000 thì ở đây sẽ chọn là FTMO này. Ở đây hai loại tài khoản, một là swing, hai là FTMO bình thường. Thì FTMO bình thường sẽ đòn bẩy là 100, còn swing thì nó sẽ đòn bẩy thấp hơn, nó sẽ chỉ là 130 thôi. Nhưng mà FTMO có thể giữ lệnh qua tuần và giữ lệnh được
qua những cái thời điểm mà có tin tức thì phù hợp với những bạn đánh dài. Còn đánh ngắn thì các bạn cứ chọn là FTMO bình thường, nền tảng bạn chọn MT4, MT5 thì tùy. Ở đây những phần thông tin cá nhân thì các bạn sẽ xem và các bạn sẽ xác nhận lại xem có đúng hay không. Và đến cái phần ở dưới thanh toán thì bạn chọn loại tiền thanh toán, thì ở đây họ thể thanh toán bằng các cái đơn vị tiền tệ gì họ thì cứ chọn là đô. Còn ở dưới này thì điều kiện và điều khoản, các bạn nên đọc qua để xem điều kiện và điều khoản để biết. Và sau đó thì cũng đồng ý với điều kiện điều khoản. Ở đây như mình đã nói, các bạn nếu đăng ký thì sẽ được giảm 10% cái lệ phí thi, bấm confirm để xác nhận thôi. Và đến đây thì họ sẽ có một cái tạo ra một cái đơn hàng và các bạn sẽ chỉ cần thanh toán qua những cái cổng này ở đây, thanh toán bằng thẻ Visa nhé. Hoặc là các bạn để thanh toán bằng tiền điện tử thì sẽ mất thêm 3% phí. Còn tốt nhất mình nghĩ là nên thanh toán bằng Visa hoặc Master sẽ là đơn giản và dễ dàng nhất. Thì sau khi thanh toán xong thì họ sẽ cung cấp và gửi thông tin tài khoản cho bạn trong vòng 24 giờ. Và đó, vậy là tất tần tật những cái gì mình muốn chia sẻ với các bạn về kinh nghiệm của mình khi đánh quỹ FTMO, và cũng như là những cái mẹo để giúp cho bạn vượt qua những cái thử thách một cách đơn giản nhất và một cách nó sẽ dễ dàng nhất. Và rất là hy vọng các bạn sẽ đạt được những thành công và sẽ sớm được cấp quỹ ở trong FTMO. Và cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn các bạn ở video lần sau. Xin chào.